Ở V-League, Đà Nẵng đã có trận thua đầu tiên ở mùa giải 2023-2024, nhưng đó lại là trận tứ kết Cúp Quốc gia trên sân Hàng Đẫy của Hà Nội, và đấy là cơ hội cho họ có cơ hội nhìn lại mình trước khi quay lại sân chơi V-League ở mùa tới. Sở dĩ nói trước đây là cơ hội để Hà Nẵng nhìn lại mình, bởi Đà Nẵng chỉ vừa rớt xuống chơi hạng nhất ở mùa giải 2023-2024, nên lực lượng của họ trừ ngoại binh tất cả vẫn còn giữ nguyên như lúc còn chơi ở V-League, nên khá mạnh so với các đối thủ còn lại giải hạng nhất. Bên cạnh đó, những khoản lương thưởng của đội bóng vẫn được lãnh đạo giữ nguyên. Đó cũng là động lực rất lớn cho thầy trò huấn luyện viên Trương Việt Hoàng trong việc quay lại sân chơi cao nhất của giải đấu chuyên nghiệp. Giải hạng nhất 2023-24 đã trải qua 14 vòng đấu, nhưng Đà Nẵng đã đá được 13 trận và chưa thua trận nào, trong đó có 10 trận thắng và 3 trận hòa. Đây là một thành tích cực kỳ ấn tượng của đội bóng sông Hàn, qua đó giúp họ đang dẫn đầu bảng và hơn 8 điểm so với đội xếp nhì là Công an Nhân dân, 33 so với 25 điểm. Đà Nẵng đang bất khả chiến bại ở giải hạng nhất. Ngôi vô địch cùng chiếc vé tăng hạng khó thoát khỏi tay Đà Nẵng. Tuy nhiên, để quay lại sân chơi V-League, đội bóng sông Hàn buộc phải thay đổi rất nhiều để trụ lại, chứ không thể vất vả đua trụ hạng như mùa giải trước. Do đó, trận đấu với Hà Nội ở ở vòng tứ kết Cúp Quốc gia vừa qua chính là thức thử liều cao cho các học trò của huấn luyện viên Trương Việt Hoàng. Trận đấu ấy, lực lượng của Đà Nẵng không được đánh giá cao bằng đối thủ, và thực hiện đã diễn ra không nằm ngoài dự đoán. Kết quả, Đà Nẵng đã có trận thua đầu tiên ở mùa giải 2023-24, qua đó bị loại ở sân chơi Cúp Quốc gia. Nhưng huấn luyện viên Trương Việt Hoàng lại có cơ hội để nhìn rõ thực lực đội quân của mình. Phải thừa nhận, dù không được đánh giá cao bằng chủ nhà Hà Nội, nhưng đội khách sông Hàn không có ít cơ hội để lật ngược thế cờ, tức là họ không thể tận dụng được. Đặc biệt những tình huống bỏ lỡ quả phạt đền của Văn Long ở phút 12. Dẫu thế, nhìn tổng quan Đà Nẵng chơi khá ổn trong chuyến làm khách trên sân Hàng Đẫy. Thậm chí ở mùa giải này, Đà Nẵng từng thắng cả Sông Lam Nghệ An ở vòng 1/8 Cúp Quốc gia để có mặt ở tứ kết. Được nhận định chắc chắn sẽ giành vé tăng hạng ở V-League. Dẫu giải đấu vẫn còn đến 8 vòng nữa mới kết thúc, nên chẳng ngạc nhiên khi ban huấn luyện Đà Nẵng đang lên kế hoạch tìm kiếm ngoại binh và các nội binh chất lượng hòng bổ sung cho mùa giải sau, bởi thời gian chuẩn bị cho mùa giải 2024-25 là không có nhiều. Về điều này thì huấn luyện viên Trương Việt Hoàng cho biết hiện chúng tôi đã lên kế hoạch tìm kiếm ngoại binh cho mùa tới, bởi thời gian chẳng còn nhiều nên lo tìm sớm thì mới có hy vọng có con tốt, chứ đến nước chân lại không kịp nhảy. Còn về nội binh thì chúng